Máy bay Trung Quốc, máy bay Trung Quốc. Yêu cầu chi viện trên không. Trường lĩnh dẫn 5 chiếc Hoa-3 đến hỗ trợ Sơn Tây. Đã gần 7 ngày rồi, không quân và tám lộ không có liên lạc trực tiếp. Chúng tôi chỉ có thể chờ tin tức. Tuy nhiên trong lòng tôi vẫn rất ấm áp. Dù sao cũng là đến quê vợ của anh. Cũng là quân vì một mối tướng đánh một nhà, cùng nhau giết địch. Cũng vì vậy, tôi dành cho anh một thứ tình cảm chưa từng có. Tuy tôi không bao giờ thừa nhận thứ tình cảm này. Trung đội trưởng, anh nhìn xem, ở đây còn cả chỗ này. Cảnh giác phòng không. Hình như là máy bay của quân ta. Trung đội trưởng, phía sau còn có mấy chiếc máy bay của quân Nhật. Tất cả nhắm bắn. Mang. Quân ta nhảy rồi, quân ta vậy mà lại rơi xuống chỗ bọn quỷ. Trung đội trưởng, chúng ta tới giúp đi oan uổng quá. Trung đội trưởng, trung đội 3 có. Anh dẫn một tiểu đội vòng ra từ phía sau đường cây, xem có thể giúp được không. Vâng, trung đội 3 theo tôi. Tìm thấy chỗ đó chưa? Tìm thấy chỗ đó chưa tiếp tục tìm. Người ở đây tìm thấy rồi, ở đây, nhanh lên, nhanh lên. Nhanh lên. Nhanh lên. Kia rồi, bao vây lại, nhanh lên. Đúng là xui xẻo. Nhanh lên, đuổi theo, nhanh lên.
Phía sau đuổi theo. Bắn dây thừng thì tính là gì nào bắn vào đây. Nhanh lên. Nhanh lên, đuổi theo nhanh lên. Ông đây chính là không quân bắn vào đây. Nổi giận rồi. Khốn kiếp. Bọn quỷ Nhật tới đây bắn đi bắn đi. Đồ khốn. Bắn. Lâu như vậy rồi vẫn chưa có tin tức. Sao vậy? Có chuyện gì? Sân bay Thái Nguyên gọi điện đến 3 giờ chiều. Lưu Trường Lĩnh và sư đoàn không quân số 3 của 6 quân Nhật Bản gặp nhau trên không trung. Sau khi giao chiến ác liệt, máy bay của ta không thể quay về Thái Nguyên. Anh ta đã mất tích. Anh bạn chúng tôi là Tám Lộ chúng tôi tới cứu anh. Cảm ơn anh em, không có gì. Anh bạn. Trung đội trưởng bạn anh bạn.
Trung đội trưởng anh bạn, đi nhanh lên, đi nhanh lên. Đừng nhìn nữa, đi đi. Đừng nhìn nữa, đi đi nhanh lên, đi đi. Các thính giả thân mến, ở tận bên kia bờ đại dương New York, ngay lúc tôi đang nói chuyện với các bạn trên đài phát thanh, hàng loạt máy bay ném bom của Nhật Bản tùy ý bay qua bầu trời thủ đô của chúng tôi, gieo rắc cái chết. Điều đáng sợ nhất là máy bay ném bom Nhật Bản coi việc tàn sát thường dân vô tội của chúng tôi là công việc hàng ngày. Vô số gia đình bị tàn phá, hàng ngàn hàng vạn người chết cùng một lúc. Để buộc Trung Quốc khuất phục, thủ đoạn mà quân Việt Nhật Bản sử dụng đang ngày càng leo thang. Họ không chỉ vi phạm công ước quốc tế, mà còn coi thường chủ nghĩa nhân đạo, nguyên tắc tối thiểu. Trước đây những hành vi tàn bạo khủng khiếp mà chúng ta chứng kiến và trải qua, thật sự không có từ ngữ nào thích hợp có thể miêu tả cho các bạn nghe. Nếu nói hành vi của Nhật Bản là điều chúng tôi dự đoán được, thì sự thờ ơ đáng chú ý của các nước dân chủ và hành vi tàn bạo đáng sợ của quân Việt Nhật Bản cũng đủ để khiến người ta kinh ngạc. Cho dù chúng tôi có suy đoán theo hướng bi quan nhất, cũng không ngờ rằng chính phủ Mỹ các bạn lại cấm tàu thuyền vận chuyển vũ khí đến Trung Quốc và từ chối cấp hộ chiếu cho các huấn luyện viên người Mỹ đến Trung Quốc. Nếu như việc máy bay Nhật Bản ném bom thành phố của chúng tôi không bị trừng phạt, thì không có lý do gì để không tin rằng quân đội của họ ngày sau không tiến vào Hawaii. Nó chỉ cách California một bước chân. Ai có thể đảm bảo chúng không đến xâm phạm lãnh thổ của quý quốc? Nếu Mỹ không trừng phạt Nhật Bản, không dùng cấm vận kinh tế để trừng phạt hành vi xâm lược của chúng, mà ngược lại còn cung cấp quân nhu theo đơn đặt hàng, thì kế hoạch của chúng chinh phục châu Á, thống trị thế giới, có lẽ sẽ nhanh chóng được thực hiện. Glenn ngồi đi phu nhân. Có lẽ tôi đã nói quá nhiều với đồng bào của các anh. Không phu nhân, nên để đồng bào của tôi biết những gì đang xảy ra. Có lẽ đã biết, tập đoàn quân 10 Nhật Bản tổng cộng 4 sư đoàn đã tăng diện cho bờ biển của chúng tôi. Vâng, tôi đã nghe qua. Tôi còn nghe nói đến chuyện khiến tôi lo lắng nhất. Có lẽ họ sẽ đổ bộ lên phía sau 70 vạn quân phòng thủ của Trung Quốc chúng ta. Cho nên tôi muốn nhờ anh giúp. Hiện giờ ở Nam Kinh, chúng tôi không còn máy bay nào có thể tác chiến. Chỉ có chiếc máy bay đại bàng của anh thôi. Từ hôm nay anh hãy lái máy bay, bay đến đó xem mỗi ngày, xác định rõ điểm đổ bộ của họ. Không vấn đề gì thưa phu nhân, tôi có thể làm được. Nhưng mà tôi biết việc này đối với anh rất nguy hiểm. Thực tế về tốc độ bay, máy bay đại bàng là máy bay nhanh nhất trên bầu trời Trung Quốc hiện nay. Chỉ đáng tiếc nó không được trang bị vũ khí. Đừng lắp thêm vũ khí. Dùng tốc độ của anh tránh máy bay Nhật Bản. Như vậy sẽ an toàn hơn. Tôi đã hiểu bây giờ có thể xuất phát chưa? Nhờ vào anh thượng tá của tôi.
Thợ máy. Thợ máy. Thượng tá chỗ này. Tên Mỹ này đang gọi gì vậy? Kệ anh ta đi chơi tiếp chia bài. Nhanh lên, nhanh lên. Thiếu tá được phu nhân ra lệnh lái máy bay đến ven biển tìm kiếm địa điểm đổ bộ của quân Nhật. Nhanh lên, lúc này sao lại cất cánh? Anh xem mọi người đang bận như vậy, anh xem. Liên quan gì tới toàn cục phải cất cánh ngay. Đừng đánh nữa. Không phải vậy, chẳng phải là đi chịu chết à ba? Đội tuần, tra của Nhật Bản đang lượn vòng quanh trên không trung. Mấy anh em chúng ta ở đây cả một buổi chiều. Mấy anh em mau đi làm việc, đi kéo máy bay của thượng tá ra khỏi hầm trú ẩn, đổ đầy xăng đánh bài. Tôi nhắc lại lần nữa, mau đi làm việc. Đừng làm mất mặt người Trung Quốc. Không phải chúng tôi sợ chết, mà là chúng tôi nghĩ cho người Mỹ. Sân bay đại giáo trường chỉ có một chiếc máy bay quý, giá đường băng toàn là hố bom. Chúng tôi sợ bánh bao đánh chó có đi không về. Thôi đi thôi, không chơi nữa. Anh xem người Mỹ còn dám liều mạng đúng không? Chúng ta đừng chơi nữa. Làm đi đi thôi, không chơi nữa, đi thôi, nhanh lên. Không chơi nữa nào, nhanh lên. Vừa rồi họ nói gì? Họ nói thượng tá thật là giỏi, Hồ thiếu tá. Tuy ta tôi hơi điếc, nhưng mà vẫn chưa tới mức không nghe ra họ đang nói cái gì. Bắn hạ nó tuyệt đối, đừng để nó quay về. Không giới tới cũng phải bắn. Tôi cảnh cáo các cậu phải bố trí lại việc phong tỏa trên không. Trong 2 ngày hôm nay và ngày mai, trên bầu trời Kim Sơn Vệ, tuyệt đối không cho phép bất kỳ máy bay địch nào xâm nhập nghiêm. Tư lệnh, ngồi đi. Thượng tá có chuyện gì khiến cho anh tức giận như vậy? Tư lệnh, trung đội cảnh giới của tôi báo cáo, vừa rồi có một chiếc Boeing của không quân Trung Quốc bay với tốc độ cao vào không phận tàu đổ bộ của tập đoàn quân 10 chúng ta. 8 chiếc 96 của chúng tôi không thể chặn lại. Chiếc Boeing đó bay về hướng Nam Kinh. Sợ rằng đó là máy bay trinh sát của quân địch. Tôi lo lắng điểm đổ bộ của tập đoàn quân 10 chúng ta đã bị người Trung Quốc nắm được. Thôi được rồi, đã chạy mất rồi thì cứ để nó chạy mất. Cho dù người Trung Quốc bây giờ có biết và nắm được điểm đổ bộ, cũng không còn tác dụng gì. Muộn rồi. Cuộc đổ bộ gần 10 vạn người, đối với người Trung Quốc như rắn mất đầu mà nói, căn bản là chưa từng nhìn thấy, càng không thể ngăn cản. Huống chi, sư đoàn 16 của 6 quân đế quốc chúng ta được điều động từ Hoa Bắc, cũng sẽ đến đây trong vài ngày tới. Có thể nói, thắng bại trên chiến trường Hồ Tùng đã được định đoạt. Nhưng mà đến thời điểm hiện tại, điều khiến tôi lo lắng nhất vẫn là thượng tá anh đây. Một hạ ngu dốt, không biết có gì khiến cho tư lệnh phải lo lắng. Xin chỉ thị, một khi tập đoàn quân 10 đổ bộ, mũi tấn công của họ tuyệt đối không thể chỉ giới hạn ở Thượng Hải. Thủ đô Nam Kinh của Trung Quốc cũng chắc chắn nằm trong đường tấn công của họ. Còn nữa, dưới sự tấn công mạnh mẽ của hải quân đế quốc chúng ta, không quân Trung Quốc 7 bại thảm hại đã cận kề. Morikawa Cung Vân, để không cho 6 quân cướp hết danh tiếng và tất cả vinh dự của chiến tranh, hải quân chúng ta phải giữ quyền kiểm soát không phận tuyệt đối ở Nam Kinh. Tôi không hiểu, thưa tư lệnh. Tất cả máy bay của công quân Trung Quốc đã bị chúng ta quét sạch, không còn sức phản kháng. Theo tình báo đáng tin cậy, Liên Xô
đang chuyển hàng trăm chiếc máy bay chiến đấu vào Trung Quốc. Hiện tại đang tập kết ở Lan Châu Tây Bắc. Không bao lâu nữa sẽ được điều tới Nam Kinh. Để không cho bọn họ cánh cứng rồi xuất hiện trước mặt của anh đối đầu với anh phải tiêu diệt tất cả bọn họ trước khi họ hình thành quân đội. Tức là khi họ còn ở trong nôi giống y như ở trong ổ trứng. Nhưng mà thưa tư lệnh, Hải quân đánh úp Tây Bắc chỉ có 2 phi đội máy bay ném bom chiến lược tầm xa. Một là phi đội Canoia, một là phi đội Hisea Raju. Tốt. Điều động phi đội Can Uy đóng quân ở sân bay Nam Viên Bắc Bình ngay hôm nay, chờ lệnh tấn công bất chấp mọi giá. Nhất định phải tiêu diệt toàn bộ số máy bay mà Liên Xô viện trợ cho Trung Quốc trên mặt đất. Dân. Phi công của chúng tôi gọi 10 năm là chim Hoàng Anh, 16 là chim én. Để chim Hoàng Anh của anh bay tự do đi, cho các đồng chí Trung Quốc xem nó linh hoạt cỡ nào. Để chim én của anh bay hết tốc lực đi. Lưu Chấp Cao phu đoàn trưởng anh nhìn xem, góc bay của chiếc máy bay này, chim én của trung đoàn thận vệ đỏ chúng ta, và tốc độ hoàn toàn vượt xa 96. Thượng tá, anh đã từng giao chiến với 96. Anh thấy nó như thế nào? Anh thấy như thế nào? Tất nhiên là chim én của chúng ta. Chỉ có thử thì mới biết. Rất tiếc, phải đợi hơn 1 tháng nữa thì mới có kết quả không? Tôi nghĩ chắc là sẽ sớm có kết quả thôi. Phó tư lệnh, tôi có thể thử chứ? Không. Muốn lấy chim én máy, anh ít cũng phải trải qua huấn luyện chuyên nghiệp 1 tháng. Cứ để anh ta thử đi ba Ano tướng quân. Số loại máy bay mà anh bạn này từng lái ít nhất cũng phải hơn 20 loại. Được không? Đồng chí chính quyền, phi công, Trung Quốc không quen thuộc với máy bay của chúng. Thẩm quyền của tôi một Hoa Tiêu Chính chỉ giới hạn trong việc lãnh đạo công dân Liên Xô. Ông ít nhất cũng nên để anh ta xem qua chính sách hướng dẫn bay của 16 cái đã. Chỉ riêng việc làm rõ những công tắc điện đó đã rất khó. Tướng quân, phi công của chúng tôi đã ở trên mặt đất quá lâu. Ông phải hiểu cho họ, cứ để họ thử xem. Ông xem, anh ta đã tìm thấy công tắc điện rồi. Cao Vân Thiên, tôi nghe đây xin chỉ thị. Ba Ano tướng quân đặc biệt muốn biết máy bay của họ có phù hợp với phi công Trung Quốc chúng ta không? Nó đang thích nghi với tôi tốt, chúc anh thành công.
Chú ơi, anh ta lấy chim én của chúng tôi thành một quả bom rồi. Đúng là hơi thô bạo. Vì họ vừa mới từ chiến trường trở về mà. Tuyệt vời quá tốt rồi. Vậy có cần phải huấn luyện 1 tháng nữa hay không? Chúng ta phải bàn bạc lại. Tôi nghe nói vợ cũ của anh là người Nga. Tên là Genevieve, không tên là Galia. Cô ấy là người ở đâu? Người Sang Petersburg. Người Leningrad. Tôi cũng là người Leningrad. Các động tác bay của anh rất thiết thực, không hề có chút khoa trương, rất tuyệt. Trước đây chúng tôi cũng bay như vậy. Sau đó bị người Nhật ép tới mức phải làm động tác đơn giản. Thật ra trên không trung đẹp mắt cũng vô dụng thôi. Cuối cùng cũng sẽ bị người ta bắn rơi. Anh không phải đang nói chúng tôi chứ? Tất nhiên là không. Tôi muốn nói là chúng tôi trên không trung không phải là vì đẹp mắt, không phải để biểu diễn mà là để sinh tồn. Anh đã khiến chúng tôi rất bất ngờ, cũng khiến chúng tôi tỉnh táo. Chúng tôi luôn tưởng mấy anh quá yếu. Người Leningrad, tôi rất muốn biết mấy anh nhìn nhận chúng tôi như thế nào. Không sao đâu, tôi sẽ không để bụng. Thật ra về mặt này, Thượng tá Giang Nao là người có trải nghiệm nhất. Ban đầu anh ấy cho rằng không quân Trung Quốc không thể trụ được 3 tuần. Nhưng mà chúng tôi đã làm được. Chúng tôi biết tên người Mỹ đó chẳng qua chỉ là một khán giả tư sản. Chúng tôi khác với anh ta. Chúng tôi đến đây để trực tiếp chiến đấu với quân xâm lược. Chúng tôi để ý thấy trên không trung anh luôn luôn cơ động trên mặt phẳng thẳng đứng. Có thể cho tôi biết lý do không? Máy bay chiến đấu trên tàu sân bay loại 96 của Nhật Bản rất mạnh về khả năng cơ động trên mặt phẳng. Còn 16 của mấy anh chỉ có thể tìm kiếm cơ hội trên mặt phẳng thẳng đứng. Xem ra chúng ta thật sự phải hợp tác tốt. Thượng tá, anh và người vợ cũ Nga của anh đã ly hôn vì sao? Là do tình cảm không hợp à? Nói thật, tình cảm của chúng tôi rất tốt. Cô ấy là người Nga da trắng. Cách mạng tháng 10 của mấy anh đã đẩy cô ấy đến Trung Quốc. Sau này chúng tôi kết hôn và có 2 con. Một ngày nọ, ủy viên trưởng ra lệnh cho tất cả phi công không được kết hôn với người nước ngoài. Galia không nỡ để tôi từ bỏ công việc, nên đã đau lòng rời xa tôi. Người vợ hiện tại của tôi là người Thượng Hải. Sống ở Nam Kinh là như vậy à? Nga trắng cách gọi này rất thú vị. Tương phản với nước Nga đỏ, Trung đoàn không quân cận vệ đỏ. Thượng tá, thế giới này không thể phân biệt đơn giản bằng màu sắc, cũng không thể phân biệt bằng chủng tộc và quốc tịch. Đúng không? Anh có thể gọi tôi là Phi ca. Bạn tốt của tôi đều gọi như vậy. Nhân Thiên, anh có biết đây là bài hát gì không? Không biết. Đây là bài hát phụ trong phim máy bay chiến đấu của Liên Xô. Tôi đã sống ở Liên Xô 2 năm. Đó là một đất nước đáng nhớ. Đúng. Trung đoàn không quân cận vệ đỏ cần nửa tháng để bàn giao. Thời gian này đã sớm hơn 1 tháng so với kế hoạch ban đầu. À đúng rồi. Các anh có nắm chắc trong việc tiếp nhận 10 năm. 16 không nếu so với Hao 3. Máy bay của Nga đúng là hơi thô hơn một chút, nhưng mà hiệu suất vẫn rất mạnh mẽ. Cũng giống như tính cách của người Nga. Anh nói đúng. Người thiết kế 2 loại máy bay này là một người tên là... Ông ta thiết kế chúng trong tù. Trong tù à? Đúng. Chiếc máy bay đầu tiên mà Von Ikabov thiết kế trong buổi bay thử đã không may rơi xuống đất. Stalin đã không hề khách sáo mà nhốt ông ta vào tù. Lạ thật, chưa đầy 1 năm, ông ta đã thiết kế ra mẫu máy bay tiên kích tuyệt vời nhất. Stalin lập tức thả ông ta ra. Cũng chính từ mẫu máy bay đó mà 10 năm 16 ra đời.
Đây là những mẫu máy bay tốt nhất hiện nay, đi trước phương Tây vài năm. Nói như vậy, thiên tài đôi khi cũng cần phải trưởng thành trong áp lực. Từng vì say rượu mà quốc ngựa quý, chỉ sợ tình nhiều làm khổ người đẹp. Vua chúa dùng người, từ xưa đến nay đều là như vậy. Nội chiến Tây Ban Nha, hai loại máy bay này của Liên Xô đều đã xuất hiện, nhưng mà lại bị Mi-19 của Đức đánh bại thảm hại. Tại sao? Lý luận thiết kế của người Nga từ trước đến nay đều là tách riêng khả năng cơ động và tốc độ để xem xét. Anh xem 10 năm chú trọng đến khả năng cơ động, 16 chú trọng tốc độ cao, còn người Đức lại kết hợp hai cái là một. Nói như vậy, máy bay chiến đấu loại 96 của Nhật Bản vừa có tốc độ, vừa có sự ổn định. Dân Thiên, đại đội 4 mấy anh không chỉ tiếp nhận máy bay, mà còn phải nắm vững đặc điểm khác nhau của hai loại máy bay này, dùng sự phối hợp thuần thục trên không của mấy anh để bù đắp những thiếu sót trong nó. Trên không, dùng sự kết hợp hoàn hảo trên không của mấy anh để cùng nhau chống lại loại 96. Hiểu rồi. Phó tư lệnh bên Trường Lĩnh vẫn chưa có tin tức à? Có tin rồi. Nào, uống thêm chút nữa, lại thêm chút nữa à, đủ chưa? Chị dâu à, đủ rồi. Đừng khách sáo. Uống thêm chút nữa đi, đủ rồi, cảm ơn. Trương Trung đội trưởng, tôi thấy sao chó ở đây không sủa vậy? Đừng nói là chó, ngay cả tiếng lừa kêu cũng không có. Chúng tôi du kích ở đây, ban đêm đi lại càng yên tĩnh thì càng an toàn. Nhưng mà chó nhìn thấy người lạ không phải cũng sủa à? Lừa cũng phải kêu chứ. Anh nhìn con chó ở cửa đi. Lúc vừa vào cửa tôi đã ném cho nó một nắm cơm. Bên trong có quấn tóc của phụ nữ. Nhìn bây giờ xem, chỉ lo gặm thôi, anh xem. Tại sao vậy? Anh không thấy lúc lừa kêu đều phải giãnh đuôi lên hay sao? Nếu anh buộc đuôi nó lại, nó sẽ không kêu nữa. Gần đây thường xuyên có bọn quỷ xuất hiện. Ban ngày không làm được gì cả, chỉ có thể chờ đến tối. Anh nói xem, một ngày phải chịu đựng như thế mặt trời, như bị dây thừng trói chặt vậy, cứ không chịu lặn, khiến người ta sốt ruột. Trương đoàn trưởng, tôi thấy 8 lộ mấy anh có một đặc điểm là quân chính quy không nhiều, nhưng du kích lại không ít. Phải nhà nhà là pháo đài, người người là lính. Nếu không thì lấy đâu ra? Tuyến giao thông đều bị quân Nhật chiếm đóng. Anh không làm vậy thì đâu có được. Nói thật, tôi rất khâm phục các anh. Không chỉ là vì các anh đã liều mạng cứu tôi. Trung đội trưởng, người của Thái Nguyên tới rồi, mau mời vào. Cảm ơn nên làm. Cậu khiến anh em chúng tôi ở Nam Kinh nhớ chết mất, để trạm trưởng Phan ở Nam Kinh đích thân đến đón. Thật không dám nhận. Nhận được điện báo của bác Lộ, chu trưởng quan đã vui mừng tới phá khóc, không nói với ai, ra lệnh cho tôi đến đón ngay lập tức. Bây giờ không giống như trước, đường này không dễ đi đâu. À phải, phu nhân cũng đã biết, còn đặc biệt khoái chuyên cơ đợi ở Thái Nguyên.
Cảm ơn lão Phan. Alo, Vân đúng ở đây. Từ đây đi thẳng vào bộ trưởng điện thoại của phu nhân. Phu nhân à, Vân. Chào buổi trưa, phu nhân viện trưởng không có ở đây. Bà hỏi bên Trần tổng trưởng xem sao cái gì Kim Sơn Vệ. Không thể nào. Đến giờ chúng tôi chưa nhận được bất kỳ báo cáo nào. Được rồi, tôi sẽ kiểm tra ngay. Phu nhân nói cố vấn người Mỹ của bà ấy đã báo cho bà ấy tập đoàn quân 10 của quân Nhật đang đổ bộ lên Kim Sơn Vệ. Chỗ này. Chính là ở đây, chỗ này, nếu tin tức là thật. Thưa Bộ trưởng, thì chẳng khác nào một nhát chí mạng, đâm thẳng vào sau lưng 70 vạn quân của chúng ta. Đúng thưa Bộ trưởng. Thời nhà Minh năm Gia Tỉnh giặc qua xâm lược Thượng Hải, chính là đổ bộ từ Kim Sơn Vệ này đúng. Bây giờ mấy ông đều nói chắc như vậy, nhưng trước đây tại sao không xem trọng? Dốc bờ biển dài mấy 10 cây, lại chỉ để 2 trung đội của sư đoàn 63 phòng thủ. Việc này không còn cách nào khác. Tổn bẩy của quân ta ở cánh trái ngày càng tăng, buộc phải điều quân đoàn 8. Quân đoàn 10 đang phòng thủ ở đây, đến bổ sung cho tiền tuyến cánh trái. Hệ thống chỉ huy của quân ta chồng chất, không có ai lo cho đại cuộc. Sở Dương thích eo thon, trong cung nhiều người chết đói. Nguyễn viên trưởng của chúng ta chính là người như vậy. Đâu còn cách nào khác. Ông ấy vui vẻ lên, có thể gọi điện thoại đến trận địa của trung đội ở tiền tuyến pháo binh, cách 3 cấp chỉ huy mà điều động họ đi. Anh có thể làm gì được? Đó là một lão già miệng đầy răng giả, nhưng rất chân thành. Hân làm. Báo cho cô một tin vui, Lưu Trường Lĩnh đã được tìm thấy. Cho cô nghỉ nửa ngày đi đón anh ấy đi. Anh em tốt. Đi đi, cô ấy cũng đến rồi.
Đừng đối xử với người ta như vậy. Cô ấy cũng vì anh mà tiều tụy rất nhiều. Báo cáo, Thẩm Minh Nghĩa, Phó Tham mưu trưởng Trung đoàn 1386 quân, nhận lệnh đến giao tài liệu mật mã. Cảm ơn anh Phó Tham mưu trưởng Thẩm. Tôi thay mặt không quân, cảm ơn sự ủng hộ của mấy anh em 6 quân. Đại quý, tôi biết anh không có tâm trạng để ngủ. Anh có thể mở mắt ra để xem đối thủ trên không của anh không? Đại quý, chẳng lẽ anh thật sự không muốn biết ai đã bắn hạ anh à? Bây giờ anh ta đang ở trước mặt của anh. Chào anh đại quý người Trung Quốc à? Đối thủ trên không của tôi không thể là người Trung Quốc. Tuyệt đối không. Anh ta một mực cho rằng người Mỹ đã bắn hạ anh ta. Chúng tôi đã nói với anh ta rất nhiều lần, anh ta vẫn không tin. Anh đến nói chuyện với anh ta, đi xem anh ta có cứng đầu nữa không. Tôi biết. Tất cả học viên của trường Yokosuka, các anh đều rất tự phụ. Nhưng mà anh có biết không? Những động tác anh thực hiện trên 6 năm trước, Motikao huấn luyện viên của mấy anh đã mang tới Trung Quốc và đích thân dạy cho chúng tôi. Chúng tôi rất nhiều người họ Morikawa. Anh ấy chính là Moriwa Toshio, trưởng quan của liên đội, một hải quân của các anh bây giờ. Ý anh là Moriwa trưởng quan từng dạy cho anh à? Anh còn nhớ không? Lúc anh bám riết tôi trên không, động tác đầu tiên tôi làm chính là xoay vòng kiểu Imbiman. Vâng. Tôi rất ngạc nhiên. Làm sao phi công Trung Quốc có thể làm được động tác độc quyền của Mỹ mà còn có thể thuần thục như vậy? Sau khi tôi hoàn thành động tác Imbiman, lúc tôi quay đầu trên không, anh cũng đã thực hiện một động tác tương ứng. Nhưng mà anh chỉ làm một nửa, đột nhiên lại đổi sang bổ nhào, thẳng đứng theo hình xoắn ốc. Tôi muốn biết sao anh lại thay đổi quyết định. Thật sự là anh à? Thật sự là anh à? Nhục nhã. Tôi nhục nhã, vô cùng nhục nhã. Tôi vậy mà lại thua dưới tay của phi công Trung Quốc. Nhục nhã, nhục nhã. Nhục nhã quá, cuối cùng anh ta cũng tin rồi. Khó khăn lắm đấy đại quý. Tôi biết. Anh là phi công giỏi nhất của Nhật Bản. Lái cũng là máy bay tiên tiến nhất của Nhật Bản. Nhưng mà anh có biết không? Tôi để ý đến anh không phải chỉ là 1-2 ngày để buộc anh hạ cánh. Chúng tôi thậm chí đã hy sinh một người anh em. Là anh ấy đã giúp thu hút phi đội của mấy anh, mới giúp chúng tôi có cơ hội đối đầu 1-1. Mục đích duy nhất của tôi là làm cho anh hết xăng. Nhưng chúng tôi vẫn còn giữ được vinh dự của Hải quân Nhật Bản. Cuối cùng cũng đã bắn rơi phi công ác vũ, bài của mấy anh không quân số 1. Thần chiến tranh của không quân Trung Quốc, mấy anh Cao Vân Thiên.
Đại quý tôi e rằng đã làm cho anh bẫy giọng. Vì Cao Vân Thiên căn bản không ở trên số 1. Tôi mong anh ghi nhớ tên của một phi công khác. Nghịch Cương. Cậu ấy lấy không quân số 1. Tuy cậu ấy không phải là Cao Vân Thiên, nhưng cho dù là tinh thần hay khí phách, cậu ấy đều xứng đáng với chiếc máy bay vinh quang này. Anh nói là Cao Vân Thiên không ở trên máy bay sao? Tìm cơ hội, tôi sẽ để mấy anh gặp nhau. À phải, trên máy bay 96 của mấy anh có 2 thiết bị. Tôi không biết đó là gì. Nói cho tôi biết. Bên trái là thiết bị dẫn đường trên biển. Bên phải là thiết bị dẫn đường ban đêm về cách sử dụng. Tôi phải nhìn thấy vật thật mới có thể giải thích rõ. Được rồi. Vậy thì chờ anh bình phục chúng ta lại gặp. Vào đi Vân. Trưởng quan. Đại quý. Cuộc sống của tù binh rất vất vả. Đây là chút lòng thành của tôi. Hy vọng anh ở Trung Quốc sống vui vẻ. Cảm ơn. Tạm biệt, tạm biệt. Thưa tư lệnh, tôi vừa xem kỹ rồi. Máy bay chiến đấu của Nhật Bản đã sử dụng kết cấu siêu nhẹ, không thể tin được anh xem lớp vỏ nhôm này. Tôi thậm chí có thể xé rách nó bằng tay. Không, thượng tá dừng lại. Có thể buộc chiếc 96 này hạ cánh nguyên vẹn. Có thể nói là chiến thắng của chiến thuật, là kết tinh trí tuệ của chúng ta. Thượng tá đừng xé nó. Tư lệnh, tôi nghĩ anh đã hiểu lầm. Ý tôi là máy bay của mấy anh, về độ chắc chắn thì chắc chắn hơn thứ này. Cho nên máy bay mà phi công mấy anh lái, cho dù có trúng đạn bốc cháy, vẫn có khả năng đâm vào máy bay địch. Chiến thuật va chạm tôi không thể khuyến khích, vì phi công của tôi ngày càng ít đi. Tư lệnh, điều tôi thật sự muốn nói là các kỹ sư Nhật Bản đã như phát điên mà theo đuổi tốc độ và sự linh hoạt của máy bay, không tiếc hy sinh độ chắc chắn của nó. Chúng ta phải nhắm vào điểm yếu này của 96 để lập ra chiến lược đối phó với thượng tá. Anh đã tóm tắt rất hay. Đất nước Nhật Bản nhỏ bé này đã hy sinh toàn bộ lợi ích của người dân, dồn tất tài nguyên vào của mấy chiến tranh điên cuồng này. So với đó, tuy sự kháng cự của chúng ta còn nhiều hạn chế, nhưng nhìn từ góc toàn cục lâu dài, độ chắc chắn vẫn có tiềm năng. Kháng chiến là lâu dài, là bền bỉ. Chỉ cần chúng ta có thể chống đỡ được 1-2 đợt tấn công đầu tiên của nó, tôi tin chắc sẽ có hy vọng chiến thắng. Thượng tá, bây giờ tôi yêu cầu anh phải nhanh chóng hỗ trợ cho thợ máy của chúng ta khôi phục lại chiếc 96 để nó bay lên trời một lần nữa. Làm giáo cụ giảng dạy, tôi nhất định phải tìm ra cách tấn công. Vâng, thưa tướng quân. Lạ thật, nhanh tiến lẫy lần này nhìn thế nào cũng không thấy có khí chất của 4 vị vua không quân. Như thể thấp đi nửa người vậy. Hổ Sa Cơ cũng vẫn là hổ. Kỹ thuật bay trên không của hắn quá giỏi. Nếu hắn không tự cao tự đại, tôi căn bản không thể thắng. Anh gầy đi rồi. Chỉ trong một ngày mà đã đen đi, gầy đi. Mệt đấy, 47 phút. Cả hai bên đều đặt cược mạng sống vào cần lái, không dám mắc dù chỉ một sai lầm, nếu không sẽ mất mạng.
Lấy gì phía trước rẽ phải ở đường Hồng Vũ. Đến nhà tôi nếm thử canh do mẹ tôi nấu. Nhà. Cô còn có nhà à? Coi anh nói kìa. Sao tôi lại không thể có nhà? Chiến sự Tô Châu đang căng thẳng. Bố mẹ tôi đều đã sơ tán đến đây, ở ngay gần đó ngõ bia đình. Mấy hôm trước họ cùng với hàng xóm đã nhìn thấy mấy anh chiến đấu với người Nhật trên không, rất khâm phục. Ai ai cũng muốn gặp anh một lần. Tôi chưa chuẩn bị gì cả. Ông bà cụ dạy tài chính ở trường học rất cởi mở. Chuẩn bị cái gì? Hôm khác đi, hôm nay muộn quá rồi. À phải, hôm nay tôi đưa cô tới một nơi. Đi đâu đến nơi rồi sẽ biết. Cô nhìn tôi làm gì? Tôi sẽ chỉ đến một lúc thôi. Hơn 1 giờ nữa là phải tới lượt trực ban tôi biết. Thuộc đơn vị nào giấy tờ? Làm phiền rồi Trung quý. Đây là xe của không quân à? Giỏi giỏi. Đánh trận giỏi, cô gái cũng giỏi. Anh ta là ai vậy? Đừng hỏi, dù sao cũng là người nổi tiếng. Là ai mau nói đi. Đúng là nhiều chuyện tôi không nói cậu biết. Nói chuyện kiểu gì vậy? Xuống xe đi, đến rồi. Anh giở trò gì vậy? Đến đây làm gì? Vào trong cô sẽ biết. Sao cô nhìn tôi chằm chằm vậy? Âm mưu gì đây? Thiệu Bình này bảo anh ta làm đơn giản thôi. Làm gì mà xa hoa vậy Thiệu Bình? Người của đoàn phục vụ à? Anh ta cung cấp dịch vụ này cho mấy anh. Anh ấy rất nhiệt tình, rất tốt bụng. Cũng nhiệt tình quá rồi. Ngay cả chuyện này mà mấy anh cũng thông đồng với nhau. Ngồi đi. Đã như vậy rồi, chúng ta đừng phụ lòng tốt của người ta. Được rồi, được rồi. Tôi nói thật với cô. Không phải ý của anh ấy, mà là ý của tôi, ý của anh à. Đúng. Ý gì của anh? Tôi đã nghĩ kỹ trên không trung. Trên không trung. Lúc động cơ ngừng hoạt động, máy bay chỉ có thể dựa vào quán tính mà lượng. Lúc tôi đã nghĩ, không được. Không thể cứ như vậy mà chết được. Tôi vẫn chưa phải là một người đàn ông hoàn chỉnh.
Tôi nhất định phải đưa người phụ nữ tôi yêu đến một căn phòng tốt nhất. Tôi chỉ nghĩ như vậy, đơn giản như vậy thôi. Tôi không cao thượng như cô nghĩ. Tôi cũng không phải là người không ăn khói lửa trần gian. Cô đừng giận tôi. Tất nhiên, chuyện này cô phải tự nguyện. Tôi không ép cô. Tôi biết phải nói gì với anh đây. Ngồi xuống đi, cô cứ đứng mãi tôi cảm thấy bất an. Không ngồi đâu. Ngồi xuống tôi mới bất an. Cô bất an cái gì? Tôi đâu có thể ăn thịt cô được, Trường Lĩnh. Nói thật, tôi cũng không mạnh mẽ đến thế. Tôi cũng sẽ không kiềm chế được bản thân mình. Vậy đừng kiềm chế nữa. Anh có hiểu tôi không? Anh có biết tôi là người thế nào không? Cái này còn cần phải hiểu thế nào nữa? Anh không hiểu tôi. Với một người mà anh không hiểu, làm tất cả mọi chuyện, như vậy là không có trách nhiệm với bản thân, cũng không có trách nhiệm với người khác. Anh nói xem có đúng không? Tôi thấy chúng ta đều trưởng thành. Từ khi tôi rời khỏi trường học bước vào không quân, tôi đã chịu trách nhiệm với bản thân rồi. Chúng ta cứ như những người trưởng thành có được không? Anh thấy anh trưởng thành rồi à? Vậy thì sáng mai tôi sẽ trưởng thành. Trường Lĩnh, đừng tiến thêm nữa. Như vậy đã rất tốt rồi. Có thể tâm đầu ý hợp không phải ai cũng làm được. Tôi rất trân trọng những gì đã có với anh. Thật đấy. Tôi phải đi rồi một. Không tôi còn phải đến lượt trực ban. Cô cứ như thánh nữ vậy, lâu dần người ta sẽ chán cô đấy. Hôm nay cô bước ra khỏi đây, đừng trách sau này tôi không để ý tới cô. Đừng có giận dỗi như trẻ con. Anh đã là người lớn rồi. Tối. Đừng có làm bẩn thảm, đó là thảm Ba Tư đấy. Để triệt để đánh gục ý chí kháng cự của người Trung Quốc, từ hôm nay, tôi sẽ tăng cường độ tấn công vào thủ đô Trung Quốc. Tuy tướng HC không muốn điều động máy bay của tôi, đang hỗ trợ 6 quân về, nhưng mà số máy bay hiện có của tôi hoàn toàn có thể bay hết 2 vòng. Như vậy, thực tế số máy bay chiến đấu của tôi bay trên bầu trời Nam Kinh có thể vượt quá 100 lượt. Tương độ tấn công như vậy là thích hợp nhất đối với cư dân thành phố. Tập trung sử dụng 200T bom và bom cháy
trong vòng vài phút. Ở trung tâm thành phố với bán kính 5 km. Trước tiên là nổ, sau đó là lửa lan rộng. Làm tê liệt tổ chức trật tự của họ. Làm gián đoạn cuộc sống đô thị của họ. Một người dân của họ yêu cầu chính phủ của họ nhanh chóng chấm dứt đau khổ và sợ hãi. Tiếp đó là yêu cầu chấm dứt chiến tranh. Nhộn nhịp quá đi. Tôi nói này mọi người có mặc đủ hết chưa đủ rồi. Đừng chạy vội. Nghe tôi nói trong hầm trú ẩn này vừa ẩm vừa lạnh lẽo. Nhất định phải mang đủ đồ, mang nhiều không sợ. Nghe thấy chưa? Đặc biệt là những người có con nhỏ. Phải chuẩn bị nhiều một chút. Vâng, được rồi, mọi người xem có thiếu gì không. Chúng tôi chờ mọi người nhanh lên mau thu dọn, vân vân. Chị dâu à, để tôi cầm giúp, cái này tôi tự cầm được. Ai cầm tôi cũng không yên tâm. Là trang sức vàng bạc à, trang sức gì chứ? Đây là thư tình của người phụ nữ Nga đó. Hả? Chị dâu à, chị thật tuyệt vời, rất phóng khoáng. Mọi người ở trên tầng nhanh lên. Đi thôi các con. Lấy đồ đạc, chúng ta xuất phát, xe đang chờ. Nào đi thôi, theo mẹ mau lên mang vali đi thôi. Tất cả nhân viên còn lại của không quân trừ phi công đều được cử đến nơi phòng thủ thành phố, hỗ trợ phòng không trên bộ. Văn phòng di dời của chính phủ yêu cầu chúng tôi hỗ trợ tổ chức vận chuyển giao thông địa phương. Họ đang rất cần 60 chiếc xe tải 25T. 60 chiếc xe tải lấy ra được không? Vận chuyển vật tư của không quân chúng ta còn đang là vấn đề nan giải. Vậy thì vá ốc xem sao? Cho dù có vắt ốc ra được 10 chiếc, không quân chúng ta đã không thể ngăn chặn kẻ thù một cách hiệu quả trên không, thì hãy ổn định lòng dân trên mặt đất. Thứ có thể ổn định lòng dân chỉ có chiến thắng. Một chiến thắng thật sự giết mấy nghìn mấy trăm tên. Anh tưởng tôi không muốn à? Số máy bay tiêm kích chúng ta có thể dùng để tác chiến hiện giờ còn chưa tới 6 chiếc. Tôi thật sự không hiểu. Chúng ta có gần 50 vạn quân, hơn nữa còn đang tiếp tục tăng quân. Tại sao lại không thể ăn được hơn 10 vạn tên quỷ đỏ đó? Nếu bây giờ không thể tiêu diệt chúng, đợi đến khi viện binh trong nước đến, thì càng khỏi phải nghĩ. Đúng, sư đoàn 11, sư đoàn 9 và sư đoàn 13 của quân Nhật đã đến Thượng Hải một pơ, hai bên đều đang tăng quân. Cách tăng quân của chúng ta có vấn đề. Một sư đoàn đánh xong lại đưa vào một sư đoàn khác. Cố thủ không rút lui. Tuy số lượng vượt xa quân Nhật nhưng mà luôn bị động. Mọi người đều nhìn ra vấn đề rồi. Tại sao quỷ viên trưởng? Anh đừng nói với tôi mọi người vậy đó. Ở đây chúng ta không có từ mọi người, chỉ có quỷ viên trưởng. Chỉ có gia trưởng là quỷ viên trưởng. Mọi thứ đều do ngài ấy quyết định. Chúng ta không thể thay thế ngài ấy quyết định. Anh có hiểu không? Từ bây giờ trở đi, chức năng chính của sở chỉ huy tiền phương chúng ta sẽ từ tác chiến chuyển sang phòng không, giảm thiểu tổn bẩy cứu sống sinh mạng. Mạng lưới cảnh báo phòng không của chúng ta phải giống như bản giờ tàu hỏa, dự báo chính xác cho người dân thủ đô vậy. Máy bay địch dám đến xâm phạm. Dân. Nhanh lên, chạy nhanh lên. Đi mau lên, mau lên. Mau lên, mau lên.
Cuộc thảm sát trên không ở Nam Kinh của không quân Nhật Bản đã lên đến đỉnh điểm vào 25/9. Hôm đó số máy bay quân Nhật tham gia ném bom Nam Kinh đã vượt quá 100. Nhà cửa bị phá hủy, người dân bị tàn sát. Khắp nơi hoang tàn, khắp nơi vang lên tiếng kêu khóc. Mức độ thảm khốc của nó chỉ có những vụ ném bom ở Trùng Khánh, ném bom Redden và ném bom Tuyo sau này mới vượt qua được. Hôm đó, những chiếc máy bay còn lại của không quân Trung Quốc đều lên trời đánh chặn, nhưng không đạt được kết quả. Gọi điện cho Tổng hội từ thiện. Sáng mai tôi muốn triệu tập một cuộc họp. Vâng thưa phu nhân. Bà xem cái này đi, có lẽ sẽ dễ chịu hơn. Cái này đây là hôm nay à? Chính là hôm nay ở Bình Hình Quan. Quả đúng là tuyết rơi giữa mùa hè. Trong thời khắc thảm họa này, là một cầu vồng trong mưa máu. Là cầu vồng. Có lẽ chúng ta phải nhìn nhận lại Mao Trạch Đông của Đảng Cộng sản. Ngay trong ngày Nam Kinh bị ném bom dữ dội nhất trong lịch sử, từ chiến trường Hoa Bắc đã truyền đến tin tức này khiến người ta phấn chấn. Sư đoàn 158 lộ quân do Đảng Cộng sản Trung Quốc lãnh đạo đã lập nên chiến thắng Bình Hình Quan lịch sử. Tin tức về chiến thắng này đã cổ vũ mạnh mẽ người Trung Quốc đang ở trong cơn đại nạn, cũng mang đến sự an ủi cho Nam Kinh quan tàn. Đặc biệt là đối với tôi càng thêm quý giá, vì nó đến từ những đồng chí thân yêu của tôi.